Chào các bạn, rất vui được chào đón các bạn đến với kênh Bếp Việt. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món kẹo nougat, kẹo sữa hạt hay còn gọi là kẹo hạnh phúc. Thành phẩm kẹo thu được không cứng, không bị chảy. Kẹo đạt là khi cắt không bị dính dao, mềm dẻo nhưng phải đứng kẹo, nhai không bị dính răng. Kẹo có vị thơm, dẻo, béo, bùi, có màu sắc bắt mắt, để được lâu mà không bị chảy nước. Nguyên liệu dùng để làm món kẹo hạnh phúc vị trà xanh mình sử dụng ở đây là mình sử dụng 250g mast, 100g sữa bột, 100g bơ lạc, 40g hạt mè trắng, 70g hạt bí xanh, 70g quả óc chó, 70g hạnh nhân hạt, 70g hạt dưa, 30g mơ sấy dẻo, 10g bột trà xanh, 2g cánh hoa hồng khô. Trước tiên mình cho 10g bột trà xanh vào phần sữa bột. Mình trộn đều sữa bột với trà xanh. Mình làm như vậy thì khi nấu trà xanh sẽ không bị nóng cục. Trong công thức này thì mình sử dụng là 100g sữa bột. Nếu mà các bạn thích ăn kẹo cứng hơn thì các bạn tăng lượng sữa bột lên một chút. Bây giờ mình đem các loại hạt đi rang cho chín. Mình bật bếp để ở mức lửa vừa. Khi mà thấy chảo nóng, mình cho hạnh nhân vào chảo để rang chín. Đảo đều rang cho đến khi thấy hạt chín dậy mùi thơm là được. Đối với các loại hạt còn lại mình cũng rang tương tự. Sau khi rang các loại hạt xong, bây giờ mình đi nấu kẹo nhé. Mình cho chảo lên bếp, để ở mức lửa gần nhỏ nhất. Nếu mà bếp nhà các bạn mà có 9 số giống như bếp của nhà mình thì các bạn để ở mức số 2. Cho 100g bơ vào chảo. Bơ mình sử dụng là bơ lạc nhé. Để nấu kẹo các bạn nên chọn loại chảo chống dính có đáy dày. Nấu cho đến khi thấy bơ tan chảy hết. Sau khi thấy bơ đã tan chảy hoàn toàn, mình cho hết 250g kẹo dẻo mast vào. Đảo đều tay cho đến khi thấy kẹo tan chảy hết. Mình đảo kẹo liên tục để giúp cho kẹo không bị cháy. Trong suốt quá trình nấu, mình để nấu kẹo ở mức lửa gần nhỏ nhất nhé. Khi thấy mast tan ra hết, các bạn thấy bơ và mast đã được trộn đều lại với nhau rồi. Mình chia sữa bột ra làm 3 phần. Cho lần lượt từng phần vào. Đảo đều trên lửa nhỏ. Đảo đến khi thấy sữa bột hòa quyện gần hết thì mình cho phần tiếp theo vào. Làm tương tự cho đến khi hết số sữa bột còn lại. Khi thấy sữa bột tan ra hết, bây giờ mình cho vào 70g hạt óc chó, 70g hạnh nhân hạt, 70g hạt bí xanh, 70g hạt dưa, 50g hạt mè trắng. Đảo đều cho đến khi thấy hạt hòa quyện đều vào với kẹo. Nếu các bạn thích ăn kẹo dẻo thì giảm lượng hạt xuống. Còn muốn ăn kẹo giòn cứng thì các bạn tăng lượng hạt lên nhé.
Khi thấy hỗn hợp hạt gần đạt, mình tiếp tục cho thêm 30g mơ sấy dẻo. Mơ này thì mình đã đem đi cắt hạt lựu rồi nhé. Các bạn có thể điều chỉnh các loại hạt và quả sấy khô tùy theo sở thích của mình. Đảo đều cho đến khi thấy hạt và mứt quyện đều vào kẹo thì mình bắc chảo xuống. Bây giờ thì mình bắc chảo xuống. Mình cho kẹo vào khuôn. Dàn kẹo đều khắp khuôn. Các bạn có thể xếp thêm một vài loại hạt hoặc là mứt lên trên mặt kẹo để trang trí. Mình thì cho thêm một chút cánh hoa hồng khô để giúp viên kẹo tăng thêm phần hấp dẫn. Mình lấy tấm silicone phủ lên trên mặt kẹo. Dùng thanh lăn cán nhẹ cho mặt kẹo phẳng đều. Để kẹo cho nguội hẳn hoặc là đến khi thấy kẹo khô hoàn toàn và cứng lại. Với công thức kẹo này của mình thì các bạn không cần phải cho kẹo vào trong tủ lạnh. Kẹo vẫn giữ được độ dẻo giòn và không bị dính tay. Đối với kẹo nougat vị dâu tây thì mình sử dụng 250g mát, 100g sữa bột, 100g bơ lạc, 70g hạnh nhân hạt, 70g hạt bí xanh, 70g hạt dưa, 40g hạt mè trắng, 40g xoài sấy dẻo, 30g nho vàng, 10g bột dâu tây. Các bạn có thể điều chỉnh lượng nguyên liệu sao cho hợp khẩu vị của gia đình nhà mình nhé. Đối với công thức kẹo nougat vị dâu tây thì mình cũng làm tương tự. Mình cho 10g bột dâu tây vào 100g sữa bột. Mình cũng trộn đều bột dâu tây cùng với sữa bột trước. Để nấu kẹo nougat vị dâu tây, mình cũng sử dụng 100g bơ lạc. Mình cho hết bơ vào chảo để nấu ở mức lửa gần nhỏ nhất nhé. Nấu cho đến khi thấy bơ tan chảy hết. Sau khi bơ đã tan chảy hoàn toàn, mình tiếp tục cho vào 250g kẹo dẻo Mars. Kẹo dẻo Mars mình sử dụng là loại viên nhỏ nhé. Đảo đều tay cho đến khi thấy kẹo tan chảy hết. Trong suốt quá trình nấu mình để nấu kẹo ở mức lửa gần nhỏ nhất. Khi thấy mát tan ra hết, các bạn thấy bơ và mát đã được trộn đều lại với nhau rồi. Mình cũng chia sữa bột ra làm 3 phần, cho lần lượt từng phần vào, đảo đều trên lửa nhỏ. Đảo đến khi sữa bột tan ra hết, trộn đều vào hỗn hợp. Mình cho phần tiếp theo vào. Làm tương tự cho đến khi hết sữa bột còn lại. Khi thấy sữa bột tan ra hết, mình cho vào 70g hạnh nhân hạt, 70g hạt bí xanh, 70g hạt dưa, 50g hạt mè trắng. Đảo đều cho đến khi thấy hạt hòa quyện đều vào kẹo.
thêm 30g nho khô vàng. Đảo đều kẹo thêm khoảng 1 đến 2 phút nữa là được. Cho kẹo vào khuôn. Mình dùng phới silicone dàn kẹo cho đều khắp khuôn. Thêm vài lát xoài sấy lên trên mặt kẹo. Tùy theo sở thích, các bạn có thể thêm xoài, kiwi hoặc là dâu tây sấy đều được nhé. Mình lấy tấm silicone phủ lên trên mặt kẹo. Dùng thanh lăn cán nhẹ cho mặt kẹo được phẳng đều. Làm xong mình để kẹo cho nguội hẳn rồi mới đem đi cắt nhé. Kẹo mình đã để nguội hẳn rồi đây các bạn. Bây giờ mình đem kẹo đi cắt. Tách nhẹ 4 cạnh khuôn rồi ấn kẹo ra ngoài. Mình dùng dao sắc cắt kẹo thành những miếng kẹo có chiều dài khoảng 4 cm, bề rộng 2 cm. Khuôn kẹo mình mua đã có vạch chia sẵn nên là mình sẽ cắt theo vạch chia này luôn nhé. Với công thức này mình làm được 60 viên kẹo. Đây là cách làm kẹo nougat ít ngọt, có thể ăn kiêng luôn được nhé. Cách làm kẹo nougat bằng mát vị truyền thống là loại kẹo kết hợp nhiều loại hạt thơm ngon béo béo, vị ngọt tự nhiên của sữa bột, đi kèm với các loại trái cây sấy nên mình thấy kẹo không ngọt. Nếu muốn ăn giòn và để lâu hơn thì các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh dùng dần nhé. Kẹo làm theo công thức này của mình, kể cả để trong tủ lạnh cũng vẫn mềm dẻo. Các loại hạt sẽ giòn lâu hơn. Các bạn nên để tủ lạnh vừa ngon hơn, thời gian bảo quản cũng được lâu hơn. Sau khi cắt xong, các bạn có thể bọc kẹo bằng giấy gạo. Sau đó cho vào túi, hàn kín miệng túi lại. Các bạn có thể bảo quản kẹo ở bên ngoài nếu trời mát lạnh, hoặc bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nếu thời tiết nắng, để bảo quản trong khoảng thời gian là 1 tháng. Như vậy là mình đã làm xong món kẹo nougat để gửi tới các bạn rồi. Chúc các bạn thành công với cách làm này của mình. Nếu thấy hay, các bạn hãy nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.